Đừng đợi sẵn sàng, vì sẵn sàng sẽ không bao giờ đến. Tôi từng trì hoãn rất nhiều. Đợi có vốn rồi làm, đợi học xong khóa kia đã, đợi con lớn chút, đợi rảnh đã. Và rồi tôi nhận ra cái gọi là sẵn sàng chỉ là một chiếc cớ cao cấp để trì hoãn giấc mơ của mình. Người thành công không phải vì họ giỏi hơn mà vì họ dám bắt đầu sớm hơn. Bạn nghĩ bạn cần học thêm, cần chuyên nghiệp hơn, cần chuẩn bị kỹ càng hơn, nhưng thật ra chỉ cần bạn bắt đầu, bạn sẽ học nhanh hơn bất kỳ cuốn sách nào. Tôi khởi nghiệp khi chưa đủ vốn. Tôi livestream lần đầu khi chẳng có ai xem. Tôi bán hàng khi vẫn còn run rẩy, bối rối và thiếu kinh nghiệm, nhưng tôi bắt đầu và vì vậy tôi mới có ngày hôm nay. Mọi cơ hội đều đang đợi bạn ở bên ngoài vùng an toàn. Bạn có thể ngồi đó tính toán, cân nhắc, phân tích, lo lắng, nhưng tiền, khách hàng, bài học, kết quả không có trong phòng chờ. Chúng chỉ xuất hiện khi bạn bước ra và chịu va chạm với thực tế. Nếu bạn đang chờ đủ điều kiện mới dám làm, tôi muốn hỏi bạn một điều: bao nhiêu năm nữa bạn mới chịu tin vào chính mình? Không ai chuẩn bị đủ 100%, nhưng chỉ cần bạn có 1% dũng khí, hãy bắt đầu. Tôi là Võ Thị Ngọc Giàu. Tôi từng đợi, từng lo, từng chần chừ, nhưng rồi tôi bắt đầu khi chưa sẵn sàng, và đó là quyết định đúng đắn nhất đời tôi. Hành trình không dành cho người hoàn hảo mà dành cho người dám đi khi mọi người vẫn còn đứng yên. Hãy nhớ follow tôi để xem nhiều video hữu ích khác nhé.